Hàng xóm của tôi dường như được tái sinh, như là từ tận thế trở về. Hắn lợi dụng không gian điên cuồng mua vật tư, còn cãi nhau với người nhà đã bỏ cô ta ở kiếp trước. Để báo cáo cho nhà nước, tôi đành phải giả dạng như một người hàng xóm tốt để bí mật quan sát. Và chủ nhà ra khỏi căn nhà thuê tạm thời. Tôi tình cờ gặp Trần Tiểu Mỹ về nhà. Cô ấy gầy và nhỏ, nhìn xung quanh khi lên lầu đầy cảnh giác. Theo thói quen nghề nghiệp, mắt tôi không nghi ngờ rơi vào túi mua sắm, túi lớn túi nhỏ trong tay cô ta. Bánh quy, cơm tự làm nóng, 2 thùng mì ăn liền, màn che. Đây đều là vật tư có tính chất chuẩn bị chiến tranh hoặc cứu trợ thảm họa. Và cô gái này thấp bé, chân tay mảnh mai, rõ ràng là ít tập thể dục. Không thể là một người đam mê phiêu lưu ngoài trời. Vậy cô ta mua những thứ này để làm gì? Nhìn thấy tôi dừng lại một cách do dự, dì chủ nhà chỉ đơn giản là đặt chìa khóa của 6 vào tay tôi. Hắn có ý bảo tôi có thể tự mình xem lại phòng, sau đó nhàn nhã lên lầu thu tiền thuê nhà. Bên kia Trần Tiểu Mỹ bối rối vào phòng 603. Cửa sắt bỗng nhiên đóng lại, dường như đang trốn tránh ai đó. Không lâu, một phụ nữ trung niên ôm một đứa trẻ bé trong tay đuổi đến tầng này và gõ cửa. Trần Tiểu Mỹ, tôi biết cô đang ở nhà. Cô có khả năng bán nhà. Sao không mở cửa nhanh? Ai cho phép cô tự bán nhà sau lưng? Tôi nói cho cô biết cô phải chuyển quyền sở hữu căn nhà này. Sợ tôi không làm gì được cô sao? Tôi sẽ coi như chưa từng sinh ra đứa con gái này. Người phụ nữ chửi vài câu, mệt mỏi thở hổn hển. Cậu bé to béo trong tay khoảng 6, 7 tuổi, mắt chuột cũng lộ ra ánh sáng hung dữ. Thằng nhóc làm theo, nâng chân củ cải lên, đạp mấy chân cửa, cũng chửi thề. Em mày chuẩn bị cần học phí, tháng sau sẽ đi học mẫu giáo. Nếu chúng tôi không thể vào phòng của mày, tôi sẽ kiện mày không hiếu thảo. Tôi còn phải mang theo em trai mày nữa, muốn đi xuống dưới lầu công ty phải làm cho công việc của mày trở nên tồi tệ, cho mày một ngày không có lương tâm này. Hắn chửi thề rồi bỏ đi. Sau khi chuyển động trên tầng này hoàn toàn ngừng lại, cửa phòng 603 mới chậm rãi bị đẩy ra. Trần Tiểu Mỹ mặt tái nhợt, nhìn chằm chằm vào hướng hai mẹ con biến mất, thì thầm: đời trước các ngươi không chỉ chiếm nhà của tôi và đuổi tôi ra ngoài, đổ máu lạnh, tôi chốt trong ngày tận thế. Bây giờ đã tái sinh, làm sao tôi có thể ngu ngốc như vậy? Gia đình quỷ này không cần cũng được. Và tôi luôn đứng ở điểm mù của góc nhìn, cẩn thận nhìn rõ cảnh tượng này. Đời trước, nghe được lời này có chút thú vị. Vừa lúc này dì chủ nhà nhận xong tiền thuê nhà, từ trên lầu xuống xem, mặt đầy ánh sáng đỏ mỉm cười với tôi. Sao rồi, cô Tiểu Hoa, nhà 605 có hài lòng không? Rất hài lòng. Sau khi trả trước tiền đặt cọc và tiền thuê nhà, tôi ở trong một căn phòng trống. Sau khi kiểm tra 605 không cài đặt thiết bị giám sát và các thiết bị tôi mới bắt đầu liên lạc với đồng nghiệp, lý tưởng giúp tôi chuyển thông tin cá nhân. Đặc biệt là trường hợp kia, kiểm tra xem cô ta có tiền sử bệnh tâm thần không. Đồng đội của bên kia di chuyển nhanh, nhưng 10 phút, tôi đã gửi hồ sơ chi tiết của Trần Tiểu Mỹ đến đây. Theo thông tin cho thấy, Trần Tiểu Mỹ năm nay 26 tuổi, có triển vọng phát triển tốt. Công ty truyền thông. Cô gái nhỏ làm việc chăm chỉ để tiết kiệm tiền, mua một căn hộ độc thân ở khu vực thành phố Anh. Nhưng 3 ngày trước, Trần Tiểu Mỹ không những chủ động từ bỏ công việc tốt, còn đặt đồ mới, căn nhà mới sửa xong thế chấp cho ngân hàng, đã vay ngân hàng 100 tỷ. Khoảnh khắc này, 5 năm thành tích xuất sắc của Sở Mật vụ cho tôi biết, cô gái này có vấn đề. Hắn thật sự sống lại rồi sao? Về phần ngày tận thế, bây giờ là của Quốc Thái Dân An, thời điểm tốt thật sự sẽ có ngày tận thế sao? 2 giờ chiều, tôi kéo 2 túi rác màu đen nặng nề xuống cầu thang. Lúc đó vừa vặn gặp được Trần Tiểu Mỹ đối diện cửa. Hắn vừa xuống lầu vừa gọi điện thoại, hình như đang ở nhà hàng. Sau khi nhìn thấy khuôn mặt xa lạ của tôi, cảnh giác quét lên xuống hai mắt. Khi nhìn thấy tôi đầy bụi bặm, toàn thân bối rối không chịu nổi, sau lại chậm rãi buông bỏ cảnh giác, muốn xây dựng mối quan hệ với mục tiêu. Tôi nâng khóe môi lên cười, nói xin chào. Tôi là 605 Tiểu Hoa mới chuyển đến, sau này chăm sóc nhiều hơn. Trần Tiểu Mỹ không để ý đến tôi, tự mình xuống lầu. Tôi đang mang túi rác nặng, tùy tiện đi theo Trần Tiểu Mỹ xuống lầu, luôn giữ khoảng cách 5 bước, ưu tiên mấy bước. Tôi có thị lực rất tốt, xem rõ nội dung trên điện thoại của cô ta. Trần Tiểu Mỹ lập danh sách hàng dự trữ trong bàn ghi nhớ điện thoại di động. Sau khi xuống lầu, hắn lái xe ra khỏi bãi đỗ xe. Tốc độ ổn định, cũng rất quen thuộc với điều kiện đường xá, nhưng trên hồ sơ ghi lại,
Trần Tiểu Mỹ chưa bao giờ học lái xe, thậm chí hắn còn không có bằng lái. Ngay cả xe cũng là thuê tạm thời. Tôi đang nói với bộ phận vận chuyển, báo cáo hắn giữa lái xe không có bằng lái và theo kịp cô ta để tiếp tục quan sát. Do dự vài giây, cuối cùng tôi vẫn chọn dừng xe taxi bên đường. Nói với chiếc xe phía trước giếng. Để làm rõ mục đích của Trần Tiểu Mỹ, theo hắn vào trong góc. Hắn hầu như không nhai, thức ăn vào miệng sẽ nuốt ngay lập tức. Sau khi ăn xong gần như là ăn máy ép buộc. Ăn hết 5 bát mì nhỏ. Tôi cau mày, viết ghi chú quan sát trong bản ghi nhớ. Màn trình diễn hiện tại của Trần Tiểu Mỹ là phản ứng căng thẳng khi trải qua cơn đói cực độ kéo dài. Lúc đi hắn còn tìm ông chủ, đóng gói 50 phần mì tăng thêm cay. Tiếp theo, Trần Tiểu Mỹ lại chạy mấy con phố nữa. Khác nhau đến khác nhau. Trong nhà hàng có đặt đồ ăn. Tôi cúi đầu và đi ngang qua cô ta, vừa kịp nghe thấy tiếng thì thầm của hắn. Này, tôi đến thêm vài nhà hàng mua đồ ăn sẽ không lộ diện nữa. Dù sao khách cũng nhiều như vậy, làm sao ông chủ có thể nhớ tôi đã đặt hàng gì? Ông chủ, cô gái mặc váy đen vừa rồi đã gọi món gì để ăn? Ôi, cô bé đó muốn 50 phần mì. Lần đầu thấy đóng gói nhiều như vậy. Tôi nhớ rất rõ. Cô ta gọi 50 phần mì ướp ruột béo. Hắn yêu cầu 50 phần gạo nàng hương. Các chủ nhà hàng rất ấn tượng với cô ta. Đột nhiên xem lịch sử của Trần Tiểu Mỹ. Lý do cô ta đặt hàng nhiều vậy là mua cho công ty khi tăng ca. Nhưng theo điều tra của tôi, cô ấy đã nghỉ việc ở công ty từ lâu rồi. Trần Tiểu Mỹ đi dạo một vòng trong thành phố. Sau khi đầy hàng về mời lái xe trở về khu vực. Bước chân nhanh chóng về phía tài sản. Vừa rồi Trần Tiểu Mỹ lúc xuống xe tay không. Nói cách khác, thức ăn cô ấy đóng gói đương nhiên vẫn ở trong xe. Tôi không thể lấy được chiếc súp đó. Nhưng sau khi tôi kiểm tra, bên trong trống rỗng. Khoảnh khắc này tôi nhận ra Trần Tiểu Mỹ có một bí mật đáng sợ. Khi tôi bước vào tòa nhà, vừa vặn đến lượt Trần Tiểu Mỹ gọi dịch vụ. Tôi ngồi cách xa vài người. Trần Tiểu Mỹ tìm quản lý chi nhiều tiền thuê một kho trống rộng 200m² trong khu phố. Sau khi biết bên trong không có camera, hắn càng là kích động trực tiếp tại chỗ. Trả tiền thuê 1 tháng, có chìa khóa. Tôi tự làm ăn, lưu trữ hàng hóa phải giữ bí mật. Này, nhà kho không chỉ có thể che mắt người khác, cũng có thể tránh tiết lộ địa chỉ cụ thể. Tôi thật thông minh. Chờ ngày tận thế đến, tôi dự trữ hàng triệu vật tư cho cuộc sống tươi đẹp. Tôi đi theo cô ta 1 mét. Nghe này, cô ta thì thầm. Không có giấy chứng nhận, không có giấy phép kinh doanh. Một chỗ ở nhỏ của cô ta không thể dùng nhà kho 200m². Làm kinh doanh, cô ta có thực sự muốn kinh doanh không? Trở về căn hộ, đúng lúc tôi suy đoán Trần Tiểu Mỹ loại trải nghiệm chuẩn bị cho thời kỳ tận thế. Đội trưởng, thông tin liên lạc của Mộc Xuyên đột nhiên gọi đến. Tiểu Hoa, gần đây nghỉ phép của bạn thế nào? Tôi thấy hôm nay bạn đã ăn 1 phần súp bún tiết vịt, 1 phần mì ướp ruột béo, 1 phần mì Bắc Kinh. Ngoài ra còn có 1 phần nước sốt cà chua và trứng. Thanh niên ăn quá nhiều không phải là thói quen tốt. Hôm nay khi tôi theo dõi Trần Tiểu Mỹ để lấy thông tin, quên dùng thẻ nhân viên để tiêu dùng, cho nên bên kia đội có ghi chép liên quan. Tôi nghiêm túc bắt đầu báo cáo với sếp. Tôi đã tìm thấy một tin tình báo. Có một người tên là Trần Tiểu Mỹ, dường như được tái sinh từ tận thế. Mộc Xuyên trầm ngâm vài giây. Tiểu Lý, Tiểu Hoa dạo này hơi phấn khích. Tôi vừa định giải thích. Tiểu Hoa có phải đang làm việc áp lực quá lớn không? Các bạn trẻ thích xem gì? Tiểu thuyết tái sinh cuối đời, tôi hiểu. Nhưng đừng quá nghiêm túc. Nghỉ chưa đã? Tôi sẽ cho bạn thêm 1 tháng nữa, sắp xếp một chuyên gia tư vấn tâm lý cho bạn. Thiếu bằng chứng chắc chắn, cho nên tôi phải tiếp tục quan sát. Một mặt chứng minh Trần Tiểu Mỹ là người tận thế tái sinh. Trong khi thu thập thông tin ngày tận thế, đội trưởng có việc phải đi. Chuyện gì vậy? Tiểu thuyết tận thế tái sinh của tôi đã được cập nhật rồi. Tạm biệt. Sáng sớm hôm sau, Trần Tiểu Mỹ vũ trang đến tận răng ra cửa. Tôi nhanh chóng theo kịp anh ta. Trần Tiểu Mỹ bắt taxi đến đại lý xe trước, thuê một chiếc xe tải lớn. Khi lấy chìa khóa, thì thầm, không thể để người ta giao hàng đến nhà, nếu không sẽ tiết lộ địa chỉ chính xác. Sau khi đến chợ vật liệu xây dựng, Trần Tiểu Mỹ đi thẳng đến cửa hàng phần cứng, bắt đầu điên cuồng mua sắm vật tư. Từ sáng đến tối, chợ lớn như vậy bị hắn chạy khắp nơi, đa dạng, cửa hàng nào cũng mua một chút. Cô ấy rất hài lòng với hành sáu tích trữ hàng của mình. Này, mua giải rác chắc chắn sẽ không bị phát hiện bất thường.
Ai thèm quan tâm tôi mua gì chứ? May mà có không gian. Đóng gói đồ không bị phát hiện rất tiện lợi. Khi cô ta mua xong, kéo xe đầy về nhà, tôi đã gặp chủ một trong những cửa hàng gia cố. Ông chủ, vừa rồi cô gái kia mua gì ở chỗ các bạn? Làm cho ông chủ cảnh giác ngay lập tức. Nhìn tôi cẩn thận. Đây là quyền riêng tư của khách hàng, tôi chắc chắn không thể tiết lộ. Giây tiếp theo tôi đưa ra giấy tờ nghiệp vụ. Ông chủ lập tức ngồi thẳng dậy, người đầy tinh thần. Trà cũng không uống nữa. Tôi là công dân tốt, chắc chắn hợp tác làm việc. Anh ta quay lại và sao chép một bản kê khai hàng hóa từ tài khoản ra cho tôi. Khi tôi quay lại và nghĩ về cửa hàng tiếp theo, anh ấy lại bí ẩn gọi tôi lại. Chờ đã, nhìn cái này xem. Hắn đưa điện thoại lại đây. Vâng, nhóm trao đổi chủ cửa hàng gia công. Trong nhóm toàn là chủ cửa hàng phần cứng đang trò chuyện. Thưa anh em, tôi trúng đơn hàng lớn rồi. Sáng nay có một cô bé đến chỗ tôi mua một lượng lớn giữ nhiệt, vật liệu tường. Còn muốn ngày mai tôi đến nhà làm xuyên đêm, đặt sàn nhà. Hắn cũng đến chỗ tôi mua, đặt lò sưởi đốt, máy sưởi, tấm năng lượng mặt trời và máy phát điện. Các ngươi nói con bé làm gì vậy? Này, tôi cũng nhớ ra rồi. Có một chị gái tìm tôi xin rèm che nắng với giá thấp. Cả tần cách âm, rèm cửa. Còn hỏi tôi có thể lắp lưới điện và chống đạn không? Kính đâu, mọi người trong nhóm, bạn miệng một miệng, tôi miệng một miệng. Lập tức đem vật tư bí mật của Trần Tiểu Mỹ, công việc kể ra sạch sẽ, hoàn chỉnh. Danh sách đã đến tay tôi trong vòng chưa đầy 10 phút. Hệ thống sưởi, lò sưởi ấm. Mẫu có chứa loại không? Khi tôi đi, chủ cửa hàng phần cứng vẫn miễn cưỡng. Đồng chí à? Chúng tôi đã thấy người này đáng ngờ từ lâu rồi. Đồng mua, tây mua. Và người giao hàng cho cô ấy. Thông thường cứ đến cửa hàng tiếp theo thì biến mất. Người bình thường nào sẽ như vậy? Nếu nguy hiểm, bạn phải bắt hắn. Trần Tiểu Mỹ khởi động xe đi chậm. Khi tôi trở lại khu phố, hắn vừa đến cửa nhà kho. Chương trình hay sắp đến rồi. Tôi lập tức mở camera giám sát bên trong nhà kho, yêu cầu và kết nối livestream của Bộ Thông tin. Quản lý nói nhà kho không có camera, nhưng tình huống đặc biệt tự nhiên có phương tiện đặc biệt. Sau khi kết nối livestream, khuôn mặt tốt bụng của đội trưởng Mộc Xuyên đột nhiên xuất hiện. Tiểu Hoa hôm nay nghe nói bạn đi thị trường vật liệu mua rất nhiều sản phẩm gia công. Có chuyện gì vậy? Vẫn cảm thấy áp lực tinh thần lớn sao? Tôi nghĩ cuốn tiểu thuyết tận thế tái sinh đó. Đừng xem nữa. Quá hoang đường. Người đàn ông cười, giọng nói nhẹ nhàng, có một vòng tròn các thành viên xung quanh. Tôi trực tiếp đưa hình ảnh giám sát bên trong nhà kho. Đồng bộ livestream đã qua rồi. Sau đó mọi người liền trơ mắt nhìn. Trần Tiểu Mỹ vây tay nhỏ, đặt hàng hóa trên xe tải vào không gian. Một cái vây tay nhỏ nữa, đặt trên không gian trống của nhà kho. Cuối cùng hắn hài lòng gật đầu. Lấy một phần mì ướp hóc từ không gian. Ăn lạnh luôn. Đầu tiên phản ứng là Mộc Xuyên. Hắn nhíu mày không chắc chắn hỏi Tiểu Hoa. Cái gì đây? Phim ngày tận thế. Kỹ thuật chụp rất đặc biệt. Đại úy, đây là camera trực tiếp. Đội có thể sắp xếp nhân viên kỹ thuật kiểm tra tính xác thực của hình ảnh. Mấy bên kỹ thuật lập tức cầm máy tính kiểm tra. Chính xác, video đồng bộ của chị Tiểu Hoa không có dấu vết tổng hợp. Tất cả nhân viên đều bị sốc, im lặng. Mặc dù sớm biết dân gian cũng có người có công năng đặc dị, nhưng khả năng không gian này thực sự được gọi là bất ngờ. Luôn luôn nói về ngày tận thế, chỉ có thái độ hoài nghi của Mộc Xuyên. Sắc mặt cũng thay đổi, hắn suy nghĩ một lát. Tiểu Hoa, bạn có nhận được không? Danh sách vật tư mà Tiểu Mỹ mua hôm nay. Có, đội trưởng. Lý tưởng, ngày mai bạn sẽ đến nhà kho với danh sách và lệnh khám xét. Nó là muốn kiểm tra xây dựng trái phép. Trần Bình, bạn điều tra tất cả những gì Trần Tiểu Mỹ xuất hiện trong gần 1 tháng qua. Giám sát tình huống điều tra hành sáu của cô ta. Tiểu Diệu, bạn kiểm tra thông tin gần đây nhất. Đặc biệt là về biến đổi khí hậu. Bạn tìm cách liên lạc với Trần Tiểu Mỹ. Tôi cần thêm bằng chứng. Rõ rồi, đội trưởng.